Tên của ta là Siddhartha Gautama. Những đứa trẻ trong làng Uruvela đã nói rằng ta đã đạt được giác ngộ, nên gọi là Buddha. Ta đã tìm ra con đường giải thoát. Giờ đây, ta đem trí tuệ mà ta chứng được giảng lại cho các vị nghe. Ta tự mình tu tập tìm kiếm, tự mình dẫn dắt, và tự mình dò tìm tiến tu, không ai chỉ dẫn cả. Chân lý tối thượng tự mình có thể chứng được, mà sự chứng ngộ cần phải chính bản thân tu tập. Nếu như bạn đạt được rồi, sẽ ý thức được mọi thứ đều rất đơn giản, hiểu được sự tha thứ. Đó mới chính là giải thoát. Do vô minh mà có sự khổ đau, mê lầm và cả sự lo lắng. Tham lam, phẫn nộ, ngạo mạn, vọng tưởng, đố kỵ, sợ hãi đều do vô minh mà phát sinh ra. Ảo tưởng lại tương phản với sự vô minh. Ảo tưởng có hai mặt đối lập, giữ vững lý trung đạo, không nghiêng bên này hay bên kia, không để xác thân đói khát, cũng không đam mê nơi dục vọng, chuyên chú vào trung đạo. Nếu như nhận thức được tà ác chỉ là ảo tưởng, vậy thì tất cả mọi phiền não sẽ tự tiêu tan. Chúng ta liền cảm nhận được tình thương và sự bao dung. Bản chất của hai loại cảm xúc này đều giống nhau. Nếu cảm nhận được như vậy, thì mọi oán hận đều không còn. Người đối xử tàn ác với chúng ta, ta cũng có thể thấu hiểu. Và đến khi cánh cửa trí tuệ đã được mở ra, điều còn lại chỉ là lòng bao dung mà thôi. Trí tuệ có thể giúp ta phân biệt rõ chân lý và sự vật, phân biệt rõ ta và người. Chính sự phân biệt đó dẫn dắt cuộc sống của chúng ta đi vào lầm lạc. Con người thường bị tình cảm trói buộc, mà tham lam chính là nguyên nhân khiến con người rời xa chân lý. Trong vòng luân hồi từ lúc sinh ra cho đến khi chết đi, chúng ta sợ hãi bệnh tật và chết chóc. Điều đó chỉ làm tăng trưởng vô tri và sợ hãi của chúng ta mà thôi. Do đó, cần phải đoạn trừ tất cả vọng tưởng. Một khi bước ra khỏi vọng tưởng, thì sinh mạng cũng sẽ được tự do, thoát khỏi sự tù túng, thanh tịnh, an định và hòa bình. Tứ Thánh Đế chính là 4 sự thật cao quý. Sự thật thứ nhất, không ai có thể tránh được, đó là khổ. Nó theo chúng ta như bóng theo hình. Sự thật thứ hai, nguyên nhân của khổ đau, vì ngu muội, tham lam, sân giận, sầu não, lo lắng, sợ hãi và thất vọng, chấp ngã. Sự thật thứ ba, sự chấm dứt khổ đau, đó là trí tuệ, là hiểu biết sự thật về bản thân, về cuộc đời. Trí tuệ và cái thấy này đưa đến chấm dứt khổ đau và phát sinh sự an lạc. Sự thật thứ tư, con đường diệt khổ, đó là bát chánh đạo được nuôi dưỡng bằng tỉnh thức chánh niệm, đưa đến định và tuệ, giải thoát mọi sự khổ đau. Đó chính là 8 con đường chân chánh. Nhờ có sự thấy biết như thật, tư duy như thật, suy nghĩ như thật, nói năng như thật, việc làm chân chánh, đời sống chân chánh, siêng năng chân chánh, an trú tâm chân chánh sẽ dẫn dắt hành vi của chúng ta. Và ta chính là Pháp. Ta đã chứng được con đường ấy.
và sẽ giúp cho chúng sinh được giải thoát niết bàn. Như con nhện từ từ giăng tơ kết thành màn lưới đẹp mắt, thế giới tự nhiên này sáng tạo nên vạn vật trong thế gian. Vẻ đẹp đó là vô cùng vô tận. Cái thấy của con người đều do tâm chọn lựa thôi. Biết bao nhiêu người trong thế gian phải chịu đau khổ vì vật chất. Cuộc sống của họ nghèo khó, ăn mặc thiếu thốn, chịu đủ mọi điều bất công. Có nhiều người khổ đau về mặt tinh thần. Hãy nhìn xem xung quanh mình đi. Thế giới tự nhiên này không hề thay đổi. Chỉ có nhận thức của bạn thay đổi thôi. Bất cứ cái gì quá độ, ngay cả niềm vui, cuối cùng cũng là sự khổ đau. Do đó, phải giữ vững lý trung đạo. Như vậy bạn sẽ thấy rõ bản chất sự vật, đạt được sự an tịnh vô hạn. Quyền lợi sinh mạng của bạn thuộc về mẹ cha của bạn. Đó là người sinh ra bạn và người nuôi dưỡng bạn lớn lên. Cha và mẹ của bạn, bạn nợ họ rất nhiều. Sinh mạng của bạn không chỉ thuộc về bạn mà còn thuộc về họ nữa. Khi tâm chúng ta có ý mong cầu, chúng ta đều cho rằng nếu đạt được nó, nhất định sẽ rất vui. Nhưng khi ước mơ trở thành hiện thực, thì lúc đó trong lòng chúng ta lại trống vắng. Bạn có biết tại sao không? Sanh khởi dục vọng cũng giống như đang ước mơ một điều gì đó. Một khi đạt được rồi, nghĩa là ước mơ từ bấy lâu nay mình trông đợi không còn. Sự chóng vánh của sinh mạng như nước chảy qua kẽ tay. Hãy quên đi những dục vọng hư ảo của thế gian. Quên đi sự sống chết của bạn, bởi nó không đem đến cho bạn bất cứ lợi ích gì. Dù bạn sợ hãi trước sự biến mất của sinh mạng này, trước hết hãy phủ nhận sự tồn tại của nó, rồi tìm một cái tôi ẩn giấu bên trong. Ngàn vạn năm nay, chúng ta thường nhìn thấy và chỉ trích tội lỗi của người khác. Cần phải có kinh điển và học giả giúp họ rửa sạch tội lỗi. Như việc chúng ta cúng tế và hiến tế chẳng hạn. Nhưng ta khẳng định rằng nguyên nhân của mọi tội lỗi đều do chính bản thân chúng ta. Cũng chính chúng ta mới có thể mở ra cánh cửa giải thoát. Chỉ cần gìn giữ các hạnh trong sạch, giữ gìn 5 giới. Giới thứ nhất, không sát hại sinh mạng của chúng sinh. Mọi chúng sinh đều sợ chết như quý vị vậy. Khi bỏ được nghiệp giết hại, thì trong lòng quý vị tự nhiên sẽ sinh khởi lòng từ bi. Giới thứ hai, không được trộm cắp, và phải cố gắng hết khả năng của mình giúp đỡ những người khốn khó. Giới thứ ba, không tà dâm, thủy chung đối với vợ hay chồng của mình. Giới thứ tư, không nói dối, không nói hai lời, không nói lời ngon ngọt, hay nói những điều không thích đáng. Giới thứ năm, không uống các thứ làm say lòng người. Pháp môn của ta rất đơn giản, nhưng vô cùng vững chắc. Vạn vật trong thế gian, có sinh ắt có tử. Đó là quy luật tự nhiên. Bất luận là già hay trẻ, là bậc trí hay người ngu, ai rồi cũng phải chết thôi. Vầng trăng lơ lửng giữa bầu trời, giống như chân lý vô thượng này vậy. Mỗi đêm trăng mọc lên, ngày ngày lớn dần, cho đến lúc tròn đầy. Sau khi tròn đầy lại khuyết dần, cuối cùng không còn thấy gì, rồi lại bắt đầu xoay dần. Nhưng nó không hề mất đi, chỉ là ẩn ngoài tầm nhìn của chúng ta thôi.
chân tướng của sinh mạng. Như chiếc bóng của con người, khổ đau cứ đi theo suốt cuộc đời của chúng ta. Mà nguyên nhân của khổ đau là do chấp trước vào ngoại cảnh, vạn vật đều không thể trường tồn. Sống và chết, tụ hội và chia ly, chẳng phải là hai, mà là một. Then chốt của sự giải thoát ở nơi sự chuyển hóa của tâm hồn. Cho dù buồn đau ập xuống hay niềm vui ùa vào, đều phải giữ được sự điềm nhiên giữa hai thứ ấy. Cứ thực hành như vậy, thì xiềng xích của khổ đau tự nhiên được mở, hiểu rõ được chân lý tối thượng thôi. Một đốm lửa cháy trong rừng. Để duy trì ngọn lửa, thì ngọn lửa đó sẽ thiêu đốt hết mọi thứ trên đường nó đi qua. Thiêu đốt càng nhiều, thì tất nhiên ngọn lửa ấy sẽ càng ngày càng lớn mạnh hơn. Và hạnh xấu ác cũng như vậy thôi. Phẫn nộ, u sầu, tham, sợ, chúng lợi dụng nhiên liệu trong chúng ta, dựa vào nhiên liệu đó để bùng cháy không dứt. Ngọn lửa thù hận và tham lam cháy mãi không tắt, cho đến khi chúng ta giải thoát ra khỏi sự luân hồi. Giả sử có người chỉ để mắt đến sự hưởng thụ vật chất trong cuộc sống, họ ra sức kiếm được thật nhiều tiền tài, nhưng mà trong lòng người ấy cứ bị ràng buộc trong mâu thuẫn, càng lún càng sâu, không bao giờ biết đủ. Trong lòng lo toan, ngày đêm không yên giấc. Một khi của cải ấy mất đi thì phải làm sao? Nếu như con người chặt đứt được những ràng buộc đó, người ấy không cần phải lo lắng cho tương lai của mình, cũng không cần mang trên vai gánh nặng của quá khứ. Bình thản tự do, chánh niệm trong hiện tại, giữ vững lý trung đạo, cuối cùng lãnh hội được niềm an lạc đích thực của thế gian này.